Okay, so gastroparesis, chronic digestive disorder, often called stomach paralysis, delays stomach emptying without a physical blockage, causing nausea, vomiting, and early satiety. Gastroparesis, you lúc la rõ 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 mò các cắn chuyện gây rong lợn. Quadriplegic patients, individuals affected by paralysis in all four limbs and the torso, usually resulting from spinal cord injury in the neck, also known as tetraplegia. So quadriplegic patients, quad là gì? Four. Your blau the quadriplegic patients là gì? Chọn tín năng nữ blau chạy tàu the blau là gì? Chạy tàu your chạy tàu your chạy tàu gì thì blau nè. chạy tàu thì blau chạy lên theo lu torso ya you lu gì nữ chịu mù chỉ tàu kia là chỉ mua rau chỉ tàu hao lử lại là paralysis nữ mù chỉ tàu là nữ chỉ tua cò là mù chỉ tàu là. So quadriplegic patients are individual affected by paralysis in all four limbs and the torso. Idiopathic factor. Idiopathic, if something is idiopathic, most idiopathic factor, it's a medical term describing a disease or condition that arises spontaneously or for which the cause is unknown. Cause idiopathic, unknown. Early satiety, the feeling of being full soon after starting to eat, making it difficult to finish a full meal, often linked to gastroparesis or other digestive issues. Early satiety, con nói gì sai tao thì nữ you trâu sẽ sai na you con nói rõ mà mê xí là you tu trâu sẽ sai là nó gì early satiety. Overbearing person, someone who is unpleasantly overpowering, domineering, or arrogant in their behavior toward others. Overbearing person. Itu neng một lo nè. Nữ chỉ itu neng có xã nhỏ rèn cho nữ itu neng một lo. Vigilant, keeping careful watch for possible dangers or difficulties, alert and watchful. Có vigilant nè mà có giấy tuyến đen nữ chỉ chẳng pha cho trả mua tê khó page chỉ dùng chú sĩ đồ yêu này có vigilant nè chỉ có tàu sai dùng bị sao thì you mua tàu ha rong là một tàu desert na you to stay vigilant you to sai rong chả mua ná mà nó tàu you na so be vigilant when you are out in the woods or in the desert, so be alert and watchful. Sai rong chả mua nó là tây ya chia su tàu you là chỉ rong or pay to you là ya vigilant you to stay alert and watchful. Cerebral palsy, a group of disorder affecting muscle movement, tone, or posture caused by damage that occurs to the immature brain, most often before birth. A group of disorder affecting muscle movement. Disorders chỉ rong để không mò gan ở nữ ô tô có cho muscle từ chịu hao lưỡi rong rồi nè, caused by damage to damage that occurs to the immature brain. Vì hai tia nữ tê rồi nữ lòn từ khỏi có cho bắt lưỡi từ nữ chỉ tàu lo có giàu là có rong, most often before birth. Phần tàu nữ mua lên tàu mà giờ vì tên tàu nữ chịu ổn tê tụi nhiều tàu lòn đó nè.
cerebral palsy, multiple sclerosis, a chronic disease of the central nervous system, brain, and spinal cord, where the immune system attacks the protective sheath covering nerve fibers. So multiple sclerosis no ni yo disease or you ping mon ni chia mo shaya ni mo on tu ju de long la mo re na chỉ sơ bao là chỉ sơ plo na e ni yo mo lon tới ya ni kho ni yo vì you lu pa lư là you cho la lư trở ra cổ nè san ra cổ nè where the immune system attacks or do you lu chế cho các tàu su you attacks the protective sheath covering nerve fibers cho các tàu su you cho xài bắt lư nè xài bắt lư nerve là xài phải pha xài bắt lư phải pha nerve đó or do you lu chế chỉ li cho các or do you tu khăn này chỉ cho các tàu su là cho các tỏ nữa mà you lu chế or cho các tỏ nữa tê xài bắt lư nerve và nữ đại tạo khứ sa hậu cho lá lư nữa mà nữ mới cho fibers nữ mới cho lá hậu gì rồi nữ cho các tỏ nữ chỉ theo ô tô you mua mó. Testosterone, a primary male sex hormone produced in the testes, responsible for the development of male sexual characteristics, muscle mass, and bone density. Testosterone 那么要依靠hormone，依靠的机能呢，要依照正常的机能了，依靠某一种的机能或呢 produce in the testes， 呢可能嘛呢生好路nông cày lọ na nữ mua học tuổi nữ sinh học lúc nó cày tuổi nữ mua học tuổi thì nữ giờ tụ ô cỏ yêu tụ tụ xin năng nữ mua rau thì còn nữ khó thì còn nữ thì bắt xa thì nữ cú làm mua chuột nó bắt xa ô cho bắt xaอยู่จังไก่เนอะก่อนนึปูก่อนนึม่วงไก่ก่อนลอกกับปูอยู่ปัชาแล้วก็คอกับจั่วเทียนนั่นนี่เรามวยฝั่งอยู่ชวดโรเต้นเนอะ tubal ligation, a surgical procedure for female sterilization in which the fallopian tubes are permanently blocked, tied, or cut to prevent pregnancy. ขี้รวมมีหยวกกับช้อมรวมมีหยวกละ tubal ligation. Vasectomy, a surgical procedure for male sterilization in which the vas deferens are cut or sealed, preventing sperm from entering the semen. คนน้อยขอจีนึงเราไม่ขอ procedure ว่าจีนึงเสียจอมั่วจีนึงขอว่าก็จีเดชาจนเดจีนึงน่ะlà chia chỉ nên cho lá xà cho rau cho cá mi nhọ nè tàu nè chia cho lá cá mi nhọ đào là có xóa mua cho cá mi nhọ là tụi chỉ nên tàu tua tàu rõ là một ô tô tụi bọn em một tàu mi nhọ nè chỉ tí thái ít khó viết thì tí thái có xóa mua mi nhọ chỉ một xịt chỉ nên cho lá cá mi nhọ đó nữa chỉ vasectomy. Chlorhexidine, a widely used disinfectant and antiseptic agent effective against a broad range of microorganisms, frequently used for skin disinfection. Chlorhexidine 呢，要穿准做，有对等个问题了，有排了，有自宫了，有擦错了，也对头了么就。chua cho là chua blanc đợt tận cái vấn đề là do lại to là một chỗ sa hồ căng tận cái nè thì là mới cho chua chlorhexidine nó là rùa có thì thấy có chó mua khi nhia chó mua để
bao à chỉ bao sau mà chỉ kỳ mù hỏa mỏ cho họ yêu cho cái to tới cái tên đó nè insomnia, a sleep disorder characterized by persistent difficulty falling asleep, staying asleep, or getting quality sleep despite having the opportunity to do so. Insomnia nó do sleep disorder ta giờ you tu mo lu xue zao a you bu chi tao chi chou zao la you bu chi chou zao la bu chi tao chou zao lo la you bu you pen chi bu chou zao chi tao de lo là do you ha bu chi tao de you ki li chi bu chi tao zi lo na cause sleep disorder the whole insomnia na na hysterectomy surgical procedure to remove all or parts of the uterus. Hysterectomy nó do là排chế tạo tụ bên nhà lưu trữ mình nhỏ là do cho cú mình nhỏ lô là do có tụ sống chế tạo lưu trữ nhỏ hậu chế tạo là một nè so hysterectomy. Cardiac ablation, a procedure that scars or destroys tissue in the heart to disrupt faulty electrical signals that cause abnormal heart rhythms, arrhythmias. Cardiac ablation. Vậy có viết thì là mù còn nếu mỗi các chợ plia là xí ý tu khên là ý giả chỉ là cu ý họ là một cu trâu có lỡ này là một lỡ còn nữ chợ plia trâu tết họ bị sao họ lúc lỡ tết thầu giờ có lúc lỡ to chỉ xây dựng na in to chỉ trời xia xa nữa tết thầu nó hòn to chỉ trắng lô nữa hòn to chỉ xây dựng ô tô tắm bằng đâu có lúc lỡ nó gì lỡ mua heat là mua lỡ nè cho là một lỡ tụ bà cu là mỗi kho heat là một chế cho sao một cả hồi lúc lỡ nó chế cho lan tràn tôi một sao thì là mà một sao hậu thì là mà lỡ hồi lúc lỡ mỗi được còn tới cu cho là một chú cho ấy còn nữa với kho chụp lia là scar đợi chỉ có thầu phải phá xa xó hồi lúc lỡ còn thiên đó nó chỉ nữa thiên lý chuột chùa kho ấy xa xó đợi vì tiền nữa có khỏi chụp liền được chót dài khó xó đó là một thiên gì nè chỉ có nữ thiết lịch sửอย่างđó nè chỉ tiếc khó vì tiền nữ muốn thiên chỉ chẳng chỉ là một muốn phải phá lời khó chụp liền quấy có tàu mỗi khó chụp liền lên tàu chỉ lúc là thiết lịch thiên tàu rong sử dụng đó chỉ cũng một phần là khó lên tàu thiết arrhythmias problems with the rate or rhythm of the heartbeat cause the heart to beat too fast, too slow, or irregular. Nó chỉ arrhythmias, nó chỉ lý đến mình do tờ lúc lớn to, tờ hay ô tô lúc lớn tờ thia chẳng trong lời ló, là do thia tê thầu ô thia cắn trong lỡ, là tê thầu nữ họ thia chỉ sử dụng nó nè. So problems the heart rate or rhythm of the heartbeat. Atrial fibrillation. Atrial fibrillation is a common type of arrhythmia. So, arrhythmia is a very broad term. Very broad term. Tachycardia nó chỉ too fast thì arrhythmia thì too slow bradycardia nó too slow arrhythmia thì atrial fibrillation nó là arrhythmia thì nó so arrhythmia thì là a very broad term hay cho problem with the heart with the rate or rhythm of the heartbeat. So atrial fibrillation, a common type of arrhythmia, irregular, often rapid heart rate that cause poor blood flow where the heart's upper chambers atrial beat chaotically. So atrial fibrillation nó chỉ là do ý họ đầu lúc đó thì chỉ sử dụng đó often rapid heart rate phần đầu thầu có một atrial fibrillation đó mà do lúc đó đo thì chẳng hẳn that cause poor blood flow ô trâu
lạ san cha là một chỉ rong trao xiết giá where the heart's upper chambers atrial beats chaotically. Chị nữ lúc lớn to chị chẳng chị chọn cha sa là một chỉ rong chỉ sa chỉ tao rong chị ở chỗอยู่lúc lớn tu sầu to tao atrial the beat chaotically ở chỗ nữ thiệt tao chị chẳng chị nữ thiệt tao chỉ rong nữa nè chị khó tới mấy lần đó. Crohn's disease, a type of inflammatory bowel disease, and that causes chronic inflammation of the digestive tract, which can lead to abdominal pain, diarrhea, and weight loss. Crohn's disease, inflammatory bowel disease, mong đầu cho quá này à, 我就有么。有做 digestive tract 有啲牛咯，啲到呢么裂哦，即我就有么种的ปลา我就有做ปลา咯，我就有崩泡咯，我就有药了呢。So a type of inflammatory bowel disease. Your Crohn's disease, your họ tên mình họ cá mót, xong từ you cho quả, or cho you tê la quả nờ li pla nhu nờ quả nờ lia o. Thì theo or cho you mò cho nờ pla mò cho pla theo bông kilo là bông pound. Velocity dependent. In medicine, specifically regarding muscle tone, this means that resistance to passive movement increase as the speed and velocity of the movement increase. In other words, in spasticity. So velocity dependent. So in medicine, I saw the regarding muscle tone. This means that the resistance to passive movement increases. So resistance to passive movement increases as the velocity, speed, as the movement increases. So something near velocity dependent na chỉ near nhớ trơn tờ near depend on the speed nó này à. If something is velocity dependent na chỉ near trơn có khó mong cái tờ nữa mua là chỉ là nhớ trơn tờ có speed là có velocity. Nhớ tờ có bị sao thì có nó hăng là do có chịu hăng là do nếu có speed of something the có movement tờ này à. And sclerosis, the abnormal hardening of body tissues such as blood vessel or the nervous system, often due to inflammation or damage. So sclerosis, no, abnormal hardening of the body tissue such as a blood vessel or nervous system. The sclerosis, no, you tên cái xử lý you tên lan tràn ở nơi chỉ li ta tạo là nếu chỉ li tạo tua là nếu chỉ dư là nè chị nếu chỉ dư là chị nếu ta tạo là chị nếu nó lan trả chỉ một là chỉ tao rong theo yêu muốn trả xe lo vì nếu chỉ một tao rong nếu ta tạo là nếu chỉ chua chỉ dư là nè theo li or the nervous system often due to inflammation or damage. Chị vì nếu ô linh vì nếu mua lia o bị sao do lan tràn nếu lia o là do tiền nếu họ mua tấm bằng bia lời lâu là đi chán từ do lan tràn từ chị nếu theo lý mua ở chỗ do lan tràn từ nếu là do khó gai là khó body tissue là do khó lan tràn là vessel từ nếu hardening là ở nếu ta tạo scrotum, the external sac of skin and muscles that contain the testes. Scrotum do lu plau khử luôn chỉ năng luôn nông cày nè. Scrotum do lu plau tới cái lu khử luôn nông cày họ là chỉ năng luôn nông cày là testes là ta chỉ lu plau khử là hoa scrotum. Laparoscope, a thin fiber optic instrument with a camera.
inserted through a small incision in the abdomen to view abdominal organs or perform surgery. Laparoscope Nia thin fiber optic instrument Nia tu khun wa nia sho shong me wa nu mo lu kong thai duan tàu trong đó là mo chi lấy khó cái me lấy khó theo me de yu le chỉ là mo chỉ ga cho họ yu luôn cho chế xử lý một sai de yu lu pla lo một sai yu te shit in ju lo rồi một bài kho chế là olin đỡ chế đỡ yêu lấy con đỡ gai chế gai để tự lô giờ bị xảเลยchế là chế một trò hậu một sau nó nào một con thay đổi một thay vas deferens vas deferens the duct that transports sperm from the epididymis to the ejaculatory duct Nửa vas deferens nửa cho lá và cho tổ chức nên cho nóng nhựa tông là một trong khó vừa giàu tạo cho sản giàu nữa nè chỉ nửa cho cá để là cho lá mình nóng chính năng mình nóng mình nhựa được chính năng cho cá mình nhựa được chính năng cho lá đó nè latent, existing but not yet developed, manifest or active, hidden or dormant, a virus or symptom. Bisa yu mo I kho ka mo le virus lo yu mo I ho e mo kan ni ya virus symptom yu mo or nu latent le sai tao tiền nu kon da yu mo nya ho yu lu chi nu exist but nu chi active le nu dormant le nu chừng nhân nho ho yu chi yu mo ta yu mo ta shi nu chi shao lo ta mang cho yu le na nu pu chu sha la nu na